Ngạo thế đan thần. Tập 7. Khiêu chiến. Thượng phẩm linh mạch, tốc độ hấp thụ linh khí cũng là rất nhanh rồi. Thần mạch thì càng thêm không cần phải nói. Lúc này Trầm Tường ngồi xếp bằng, vận chuyển thái cực thần công, linh khí tiến vào thân thể của hắn, lập tức bị hắn tinh luyện hóa thành một cỗ dòng nước ấm trắng tinh, đi khắp xương cốt, thất bịp, kinh mạch ở trong thân thể của hắn. Muốn trở thành một võ giả cường đại, liền phải nội ngoại kim tu. Hiện tại Trầm Tường chính là đang cường hóa bên trong thân thể, làm bên trong thân thể của hắn đản sinh ra một loại khí lưu ẩn chứa lực lượng mạnh mẽ, kia chính là chân khí. Trầm Tường bất chi bất giác tiến vào trạng thái tu luyện, linh khí điên cuồng tràn vào thân thể của Trầm Tường. Nếu như có ai nhìn thấy, nhất định sẽ bị bắn cả người. Nắm giữ âm dương thần mạch cùng thái cực thần công, có thể làm cho hắn nhanh chóng hấp thu thiên địa linh khí, mà thái cực thần công có thể nhanh chóng luyện hóa linh khí thành chân khí. Bởi vậy hắn mới có thể tăng nhanh như gió. Mà bây giờ Trầm Tường nắm giữ thái cực thần công cùng tứ tưởng thần công đều là võ công thần cấp. Hắn muốn phát huy ra uy lực thần công, phải nắm giữ chân khí càng thêm tinh thuần. Thanh Long thần công cùng Bạch Hổ thần công là lực mạnh nhất công kích. Chu Tước thần công chủ yếu là phương diện hỏa diễm. Huyền Vũ thần công chính là phòng ngự. Tu luyện chân khí đến đại thừa, có thể ngưng tụ ra hình thái ở trong đan điền. Nếu như Trầm Tường tu luyện tứ tưởng thần công, đến thời điểm ở bên trong đan điền hắn sẽ ngưng tụ ra Thanh Long, Chu Tước, Bạch Hổ, Huyền Vũ, hình tượng 4 thần thú. Chuyện này ý nghĩa là Trầm Tường một người nhưng tu luyện thành 4 người. Mặc dù sẽ làm cho hắn rất cực khổ, nhưng sức mạnh hắn nắm giữ vượt qua người thường 4 lần. Chân khí lưu động ở bên trong thân thể của hắn làm cho kinh mạch ở bên trong thân thể của hắn trở nên càng thêm tráng kiện. Sáng sớm hôm sau, ánh mặt trời ấm áp hợp lòng người bắn vào hậu viện, chiếu vào trên người Trầm Tường. Trầm Tường mở mắt ra, hai mắt như điện, sương mù màu trắng lượn lờ quanh thân thể của hắn, nhất thời tản ra, chỉ thấy trên người hắn tràn đầy vết bẩn màu đen. Lúc này hắn đã tiến vào phàm võ cảnh thứ 4. Phàm võ cảnh 4 đến 6 tầng lại là một cái giai đoạn. Bây giờ Trầm Tường đạt tới tầng thứ 4, thông mạch cảnh, bước qua một bình cảnh quấy nhiễu hắn nhiều năm. Hai mắt Trầm Tường hơi nhắm lại, ngưng thần quan sát thái cực âm dương đồ bên trong thân thể của hắn. Phát hiện bên trong thái cực âm dương đồ xuất hiện 5 vòng xoáy chân khí, phân biệt ở tứ phương cùng trung tâm. Mà người bình thường chỉ có một cái, nhưng bây giờ hắn có đến 5 cái. Trình độ tinh thần chân khí của hắn có thể tưởng tượng được ra. Dựa vào trình độ chân khí của hắn, thực lực của hắn có thể ép thẳng tới phàm võ cảnh tầng 5. Rốt cuộc bước vào phàm võ cảnh tầng 4, sau này lão tử không cần đi hái thuốc cho những lão gia hỏa kia rồi. Trong lòng Trầm Tường mừng như điên, chỉ là trong một đêm hắn đã đột phá.
Mà khi hắn nghĩ tới Tiết Tiên Tiên, 15 tuổi liền tiến vào Phạm Võ Cảnh. Cảnh tượng này, kỳ dị này vẫn kéo dài đến nửa đêm mới đình chỉ, mà Trầm Tường bởi vì chịu đựng thống khổ mà vặn vẹo mặt cũng chậm chậm khôi phục lại. Y phục trên người hắn đã sớm bị rách, nát bét. Hơn nữa, còn có rất nhiều vết thương cháy đen bốc khói. Bất quá trên mặt những vết thương này đều lập lòe ánh sáng màu xanh nồng nặc khí tức mộc thuộc tính, chữa trị thương thế. Điểm ấy thống khổ đáng là gì? Ta muốn cường đại lên. Song thần quyền Trầm Tường nắm chặt, trong lòng hò hét chịu đựng từng đợt sét đánh kia, cắn răng chịu đựng thống khổ để sấm sét rèn luyện thân thể hắn. Không hổ là thần công, chẳng những có thể gợi ra dị tượng, còn có thể để thân thể chịu đựng được sấm sét nhắm đánh, rèn luyện thân thể để thân thể càng cường tráng hơn. Tôi vừa đọc cho các bạn nghe xong tập 7. Ở video tiếp theo, tôi sẽ tiếp tục đọc cho các bạn nghe tập 8. Tâm tình của hắn bình tĩnh lại, nghĩ đến thiên tài luyện dược sư của dược gia đánh chủ ý vị hôn thê của hắn. Trong lòng Trầm Tường hung ác, hắn muốn càng thêm hăng hái tu luyện, sau đó đi tới dược gia, dùng phương thức khiêu chiến đánh bại thiên tài luyện đan sư này. Hiện tại liền bắt đầu tu luyện Thanh Long thần công. Tô Mỹ Giao nói rằng thần thức nàng khôi phục không ít, có thể thấy rõ biến hóa bên ngoài. Tứ tượng thần công nói tóm lại chỉ là một môn thần công mà thôi, nhưng trong đó bao hàm toàn diện, bên trong liền thông cả quyền pháp, trưởng pháp, chân pháp, khinh công. Sau khi thông hiểu đạo lý, muốn thi triển thế nào thì thi triển thế ấy, vô cùng huyền diệu. Thanh Long là một thuộc tính, bên trong một thuộc tính lại có phong cùng lôi. Vì lẽ đó tu luyện Thanh Long thần công có thể thi triển ra võ công có được lực lượng sấm gió. Trầm Tường thanh tẩy thân thể, sau khi ăn no nê liền đến trong hậu viện tiếp tục tu luyện Thanh Long thần công. Thái cực thần công cùng tứ tượng thần công đã hòa tan vào bên trong linh hồn của hắn, bất kể là cao thâm huyền ảo cỡ nào hắn đều có thể hiểu được. Nửa ngày trôi qua, Trầm Tường dựa theo Thanh Long thần công vận chuyển chân khí trong cơ thể, chỉ thấy thân thể của hắn lúc thì tràn ra xanh sắc nhu quang, bên trong ánh sáng màu xanh lập lòe từng tia sấm sét, đồng thời còn có một trận gió nhẹ từ trong thân thể Trầm Tường lướt nhẹ đi ra. Hiện tại, Trầm Tường đã nắm giữ từ bên trong chân khí mộc thuộc tính thả ra lực lượng sấm sét cùng phong. Chỉ bất quá loại trình độ này còn chưa đủ, nếu có thể chuyển hóa chân khí mộc thuộc tính thành sấm sét cường đại và cường phong mới có thể thi triển vũ khí bên trong Thanh Long thần công. Trầm Tường khống chế chân khí mộc thuộc tính trong cơ thể, lấy một loại phương thức kỳ dị lưu động ở trong kinh mạch, tuần hoàn lưu động. Phương thức chân khí lưu động rất quỷ dị, lúc nhanh lúc chậm, có đôi khi giống như đại giang tuôn trào, có đôi khi lại giống như nước suối róc rách. Sau một tháng, đêm khuya, trên đỉnh núi một ngọn núi cao trong rừng, lập lòe lúc thì xanh mang, nơi xa xa nhìn lại giống như một ngôi sao giáng lâm đỉnh núi. Vì phòng ngừa tu luyện gợi ra dị tượng
bị người phát hiện. Trầm Tường mượn hái thuốc làm do, đi tới trong rừng núi xa xôi tu luyện. Trầm Tường vì có thể thu lấy càng nhiều linh khí thì có thể cảm ứng được phong cùng lôi trong thiên địa. Hắn bò đến chân đỉnh núi, lúc này chỉ thấy tầng mây trên đỉnh núi sôi trào, cuồng phong gào thét. Tình cờ trong lúc đó, tầng mây lập lòe ra từng đạo sấm sét rơi thẳng mà xuống, đánh ở trên đỉnh núi dường như muốn bổ đỉnh núi ra. Loại dị tưởng kinh người này chính là Trầm Tường tu luyện Thanh Long thần công gây ra. Cuồng phong, thiên lôi, chớp giật đều là hắn tu luyện cả ngày dẫn dắt đến. Giờ khắc này, sấm sét nhắm đánh trên thân thể của hắn, chẳng những có thể rèn luyện thân thể của hắn, đồng thời còn có thể làm cho hắn thu lấy lôi điện chi lực cường hãn nhập thể. Loại cử động này có thể nói là điên cuồng. Phải biết sấm sét kia là loại thiên tượng có lực hủy diệt lớn nhất. Cho dù là võ giả bước vào chân vũ cảnh tượng này kỳ dị này vẫn kéo dài đến nửa đêm mới đình chỉ, mà Trầm Tường bởi vì chịu đựng thống khổ mà vặn vẹo mặt cũng chậm chậm khôi phục lại. Y phục trên người hắn đã sớm bị rách nát bét, hơn nữa còn có rất nhiều vết thương cháy đen bốc khói. Bất quá trên mặt những vết thương này đều lập lòe ánh sáng màu xanh nồng nặc khí tức mộc thuộc tính chữa trị thương thế. Điểm ấy thống khổ đáng là gì? Ta muốn cường đại lên. Song thần quyền Trầm Tường nắm chặt, trong lòng hò hét chịu đựng từng đợt sét đánh kia, cắn răng chịu đựng thống khổ để sấm sét rèn luyện thân thể hắn. Không hổ là thần công, chẳng những có thể gợi ra dị tượng, còn có thể để thân thể chịu đựng được sấm sét nhắm đánh, rèn luyện thân thể để thân thể càng cường tráng hơn. Tôi vừa đọc cho các bạn nghe xong tập 7. Ở video tiếp theo, tôi sẽ tiếp tục đọc cho các bạn nghe tập 8, tiếp phần khiêu chiến.